Hóa ra đi vệ sinh cũng có thể là một cách tấn công kẻ địch. Khi tôi và Tiểu Béo đang xem phong thủy nhà máy cho ông chủ Bành, chúng tôi đã phát hiện âm mưu của vợ ông ta. Chắc chắn là có kẻ thù nào đó đã bày mưu tính kế để tấn công tôi. Sau đó, tôi và Tiểu Béo tìm thấy vật trận trong tháp đá, hóa ra là một thanh đao và kiếm. Những vũ khí này dễ kích thích các hồn ma dưới tháp. Dưới thanh đao và kiếm là vật mà chủ nhân đã đặt để lập nên trận hồn. Khi đao kiếm hạ xuống, những hồn ma từ chiến trường cổ sẽ tìm đến chúng tôi đòi mạng. Nghe tôi nói vậy, Tiểu Béo theo bản năng lùi lại một bước. Trời ơi, sợ thế! Tôi phải tránh xa ra. Đừng lo, phải đến tối nó mới phát huy tác dụng. Giờ thì chưa sao, nhưng đừng đụng vào đao kiếm đó, dễ làm cho chúng phát hiện ra. Chúng đặt mấy thứ này để làm gì? Cậu ngốc à? Rõ ràng là ông chủ Bành và con gái ông ta, Bành Tiểu Lâm, muốn hại chúng ta. Họ dẫn chúng ta tới đây. Đợi khi chúng ta xem phong thủy thì sẽ thả tất cả âm binh ra để đuổi chúng ta đi. Thật là một mụ đàn bà độc ác. Chúng ta đối phó thế nào với họ đây? Đừng vội, Tiểu Béo, tôi mang theo vài cái đùi gà. Cậu vừa làm việc chắc cũng đói rồi, ăn chút đi. Nói rồi, tôi lấy đùi gà từ trong túi ra. Nhân lúc đó tôi bôi thuốc sổ lên. Tiểu Béo ngây ngô, thấy có đồ ăn, liền cầm lên ăn ngay. Nhưng chưa được bao lâu, sắc mặt cậu ấy lập tức biến đổi. Tiểu Béo, cậu có phải muốn đi ngoài không? Có hơi khó chịu ở bụng. Không đúng, tôi mới đi hồi tối qua mà. Muốn đi thì tốt rồi, tôi đã bôi thuốc sổ lên đùi gà. Cậu hãy đi thật nhiều. Tiểu Kiệt, cậu đúng là đồ đáng ghét. Ôi, tôi không chịu nổi nữa rồi. Nhà vệ sinh ở đâu? Đừng vội, cứ đi vào cái hộp gỗ dưới cái hộp sắt kia, nhớ là phải đi thật đầy. Nói xong, tôi liền chạy ra khỏi tháp. Ngay sau đó là những tiếng bốp bốp ầm ầm xối xả. Sau hơn 10 phút, Tiểu Béo mới bước ra. Tiểu Kiệt, cậu đúng là đồ cầm thú, dám chơi xỏ cả anh em. Cho tôi ăn thuốc sổ, cảm ơn cả tổ tiên 8 đời nhà cậu. Tiểu Béo, lần này cậu lập công lớn rồi. Cậu đã đi một bãi trong cái hộp gỗ, lập tức thay đổi hướng đi của pháp trận. Khi bọn chúng tới đảo cái hộp sắt lên, chắc chắn sẽ kinh ngạc tột độ, bị phân của cậu hun cho ngất ngây. Ghê tởm lắm đấy, tôi không hiểu lắm. Đi vệ sinh chỉ để ghê tởm họ thôi sao? Không đơn giản vậy đâu, tôi sẽ bố trí một trận cực âm ở đây. Tối nay, bọn họ sẽ tới kích hoạt pháp trận, thả hết các hồn ma dưới nhà máy lên để đuổi chúng ta đi. Nhưng khi tôi bố trí trận cực âm xong, những hồn ma sẽ lao thẳng về phía tháp đá này, tiêu diệt toàn bộ kẻ địch bên trong. Phân của cậu là vật dẫn khói, sẽ khiến âm binh nổi giận hơn. Khi đó, người trong tháp sẽ chết rất thảm. Tiểu Kiệt, cậu thật là xấu xa, tôi thích. Phải rồi, Tiểu Béo, chúng ta sẽ tương kế tự kế. Khi quay về, tôi sẽ giả vờ như không biết gì và không tỏ thái độ gì với Bành Tiểu Lâm, hiểu chưa? Yên tâm đi, tôi sẽ không lộ sơ hở đâu. Phong thủy của nhà máy này thật sự quá tệ, phạm phải 2 điều đại kỵ trong phong thủy. Thay đổi bố cục phong thủy ở đây là một việc lớn, không thể hoàn thành trong 1-2 ngày. Thiếu gia Ngô, anh phải giúp tôi thật kỹ lưỡng, nhất định phải giải quyết được vấn đề này. Ông Bành yên tâm, một khi tôi đã nhận công việc này, tôi chắc chắn sẽ giúp ông xử lý ổn thỏa. Nhưng đây không phải việc có thể hoàn thành trong ngày 1, ngày 2, không chỉ là vấn đề phong thủy bên ngoài, bên trong nhà máy của ông cũng có vấn đề, phải giải quyết từng cái một, tất cả đều được. Chỉ cần thiếu gia Ngô giúp tôi giải quyết, nhưng trước tiên, ông phải thanh toán trước, việc này rất phức tạp và tiêu hao nhiều linh lực. Được rồi, thiếu gia Ngô, anh ra giá đi, thế này nhé. Ông đưa tôi thêm 9 triệu, tôi sẽ thay đổi bố cục phong thủy cho cả nhà máy và khu vực xung quanh nhà máy của ông, mất khoảng 1 tuần, ông thấy thế nào? Nếu họ đã muốn hại tôi phải khiến họ trả giá thật đắt, không thể chịu thiệt được. Thiếu gia Ngô, trước đây đã là 1 triệu rồi, giờ lại thành 10 triệu à, quá đắt đỏ rồi. Ông chủ Bành, nhà máy của ông ít nhất cũng đáng giá vài chục triệu, đó là chưa kể, còn có nhiều máy móc nữa. Nếu tôi không giúp ông thay đổi bố cục phong thủy, ông sẽ mất tất cả. Nếu ông thực sự không muốn chi tiền, chúng tôi sẽ rời đi ngay bây giờ. Ông tìm người khác đi. Thiếu gia Ngô, đừng đi mà, tôi sẽ trả tiền. Ngày mai tôi chuyển khoản cho anh, được không? Tôi biết là ông ta sẽ trả tiền. Rốt cuộc mục đích của ông ta là muốn giết tôi tối nay. Không được, tiền phải có trong hôm nay, nếu không, chúng tôi đi ngay. Được, chiều nay tôi sẽ chuyển tiền cho anh. Trước đây, tôi cũng nghe ông già canh cổng nói, ban đêm ông ấy thường thấy một nhóm binh lính mặc áo giáp đi lại trong khu vực nhà máy, suýt nữa làm ông ấy sợ chết khiếp. Tối nay, anh đến nhà máy xem thử có chuyện gì xảy ra nhé. Tôi biết là ông ta đang chờ tôi ở đây, chỉ cần tối nay tôi và Tiểu Béo đến đây, ông ta chắc chắn sẽ cho người kích hoạt trận pháp trong tháp đá để âm binh nuốt sống tôi và Tiểu Béo. May mà chúng tôi đã tráo vật trận, tôi đã đồng ý. Sau đó ông chủ Bành rất vui mừng và dẫn chúng tôi đi ăn, chẳng từ chối gì cả. Trong lúc hai người không để ý, tôi lén nghiền viên cửu chuyển quái cốt đan thành bột, rắc lên 2 miếng thịt. Sau đó tôi cầm miếng thịt đưa tới miệng Bành Tiểu Linh. Tiểu thư Bành, thịt này ngon lắm, để tôi đút cho cô một miếng. Bành Tiểu Linh có chút ngạc nhiên nhưng ngập ngừng một lúc cũng nhận lấy. Sau đó tôi cũng nhân cơ hội đút cho ông chủ Bành miếng khác. Ăn uống no nê xong, ông chủ Bành còn nhiệt tình giúp chúng tôi đặt khách sạn để nghỉ ngơi buổi chiều. Tối đến nhà máy xử lý âm binh. Sau khi sắp xếp xong, hai người họ liền lái xe rời đi. Ngay sau đó,
bóng của Kasan xuất hiện trong phòng tôi. Này Kasan, cậu còn đáng sợ hơn cả ma quỷ đấy, đi đứng không gây ra một tiếng động nào cả. Ngô ca quá khen rồi, nếu không thì sao tôi có thể là đệ tử của sát thủ số 1 thế giới được. Kasan, cậu đã gặp lão La và Cốc đại ca chưa? Tất cả đã đến rồi, họ đang ở tại một khách sạn khác, mọi thứ đã được sắp xếp xong xuôi, chỉ đợi hành động tối nay thôi. Việc này được làm rất đẹp, cứ làm tốt đi, sau này tôi và vợ sẽ sinh cho cậu một thằng cháu lớn. Cảm ơn anh Nam. À đúng rồi, Kha Tang, sau khi trời tối, hãy canh chừng gần tháp đá, không xa nhà máy đó, xem có ai đến đó không. Tôi đã đặt bẫy dưới tháp đá đó, sau khi họ đến, chắc chắn sẽ kích hoạt cơ quan dưới tháp. Ý định của họ là để âm binh trong nhà máy nuốt sống tôi và Tiểu Béo, nhưng tôi đã bố trí một trận cực âm ở đó, lúc đó âm binh sẽ tụ tập về phía tháp đá. Nhiệm vụ của cậu là trông chừng, không cho bất kỳ ai từ hướng tháp đá thoát ra sống sót. Yên tâm, không một ai sống sót. Tôi sẽ thông báo cho anh La, bọn họ sẽ phục kích ở gần khu vực nhà máy vào tối nay. Chỉ cần có động tĩnh gì, chúng ta sẽ phối hợp từ trong ra ngoài. Nói xong, Kha Tang liền biến mất. Không lâu sau, tôi nhận được cuộc gọi từ chú Hủ. Thiếu gia, tôi nhận được thông báo 9 triệu đã vào tài khoản. Xong việc rồi à? Tiền đã chuyển xong là được. Tôi chưa làm gì cả. Tôi bảo ông chủ Bành chuyển tiền trước. Lần này có chút đặc biệt, tôi về sẽ kể cho chú nghe. Càng như vậy, chứng tỏ vấn đề của ông chủ Bành rất lớn. Tôi đã đòi 10 triệu. Quả thật là một con số khủng, vụ này làm sao cũng không đáng giá 10 triệu. Tối hôm đó, ông chủ Bành và vợ con đến đón chúng tôi đi xem nhà máy. Nhưng, khi tôi lấy la bàn ra từ gương rồng hổ, ánh mắt của ông chủ Bành lập tức dán vào gương. Chỉ từ chi tiết nhỏ này có thể thấy, ông chủ Bành rất có thể cũng là một người tu luyện, chỉ là ông ta đã ẩn giấu khí tức của mình. Lần trước khi tôi gặp thiên kiếp, chính nhóm người của cửu cục này đã khiến tôi phải sử dụng thiên lôi để đồng quy vu tận với tên hòa thượng Nhật Bản. Không ngờ bây giờ chúng vẫn không chịu buông tha mà tìm đến tôi. Mối thù không đội trời chung này, tối nay tôi sẽ kết liễu tất cả bọn chúng. Đúng lúc đó, một giọng quen thuộc vang lên bên cạnh tôi. Không thể nào, sao những bóng ma binh tướng đó lại bay về phía tháp đá chứ? Họ lẽ ra phải tấn công Ngô Kiệt và tên Tiểu Béo kia chứ? Tôi nhìn về hướng phát ra giọng nói, thì nhìn thấy ông chủ Bành và cùng con gái ông ta là Bành Tiểu Lâm đang tiến về phía khu rừng nơi tôi đứng. Bên cạnh họ còn có một nhóm người mặc đồ đen, trên áo có hoa cúc, trong đó có 2 người trông rất lợi hại. Một người là đàn ông trung niên hói đầu, người kia là một người lùn mập có 2 con dao ngắn bên hông. Nhưng tôi cũng không giấu giếm thêm nữa. Khi tôi bước ra cùng Tiểu Béo, thì mấy tên áo đen liền lên tiếng, giỏi lắm, quả không hổ danh là đệ tử của vua phong thủy. Không ngờ lại có thể phá được thế trận của cửu cục mà không để lộ dấu vết. Thế trận phong thủy này thật không đơn giản, làm chúng tôi suýt nữa thì cũng bị che mắt. Nhưng nếu nói về pháp trận phong thủy, thì chỉ có Hoa Hạ chúng ta mới là nguồn gốc của pháp trận. Những kẻ đến từ vùng đất nhỏ bé các ngươi chỉ biết ăn cắp nghệ thuật của Hoa Hạ chúng ta thôi, không những thế lại còn cả gan làm hại đến người Hoa Hạ. Đúng thật là vừa xảo quyệt vừa trơ trẽn. Các ngươi đúng chỉ biết làm mấy việc đê hèn mà thôi. Thế thì cớ sao mà ta lại không nhận ra được? Nghe tôi nói vậy, ông chủ Bành liền nhìn tôi, khuôn mặt không còn vẻ ôn hòa như trước. Hóa ra ngươi đã biết từ đầu rằng chúng ta đang bày mưu để đối phó với người à? Chứ sao, ta đâu có ngu. Thương vụ này cùng lắm chỉ đáng giá 3 triệu. Các người trả hẳn 10 triệu mà không chớp mắt. Rõ ràng là các người muốn hại ta rồi. Được thôi, không hổ danh là Ngô thiếu gia, kẻ đã tiêu diệt Nakamura Yoso, quả là trí tuệ hơn người. Nhưng thì sao chứ? Nếu những bóng ma binh tướng dưới lòng đất không thể hạ được ngươi, thì các cao thủ của cửu cục chúng ta cũng thử sức để bắt sống ngươi. Ngươi nghĩ có thể chống lại chúng ta sao? Đừng quên, đây là đất của Hoa Hạ. Và đừng quên, mới đây chúng ta vừa phóng tên lửa Đông Phong 312. Có vẻ các người đã quên cảm giác từ cậu bé nhỏ rồi nhỉ? Nếu cần, chúng ta sẽ dùng tên lửa Đông Phong để biến hòn đảo nhỏ của các người thành tro. Đừng nói nhảm nữa, đây là chuyện giữa chúng ta. Đừng lôi thêm thứ gì vào. Đây là vấn đề của giới tu hành chúng ta. Đừng biến nó thành chuyện lớn. Ngô thiếu gia, đêm nay chỉ là ân oán giữa ngươi và cửu cục chúng ta. Yamaka Eiko này cũng bất đắc dĩ mà thôi. Giờ thì ngươi có muốn tránh cũng không được. Vài cây em xung quanh đây chẳng có ai cả, nên dù ngươi có chết thì cũng không một ai biết đâu. Hóa ra ngươi tên là Yamaka Eiko à? Vậy thì đúng là người Nhật rồi. Giờ thì yên tâm đi, dù ta có chết ở đây, thì cô và cha cô cũng không sống nổi đâu. Tin hay không thì tùy các ngươi. Thật nực cười, chỉ với 2 người các ngươi mà cũng dám làm cản à? Trong số các đội của cửu cục chúng ta, đã có 2 cao thủ đến đây, 12 đại trận có 6 người, 36 thủ pháp đã có một nửa xuất hiện ở đây, tất cả chỉ để bắt sống ngươi mang về giáo phái chịu tội. Ngươi nghĩ ngươi là ai mà có thể chống lại nhiều cao thủ của cửu cục chúng ta? Vậy ngươi có tin ngay bây giờ ta có thể khiến ngươi quỳ xuống gọi ta là ba ngay lập tức không? Ngươi có dám nói không tin không? Ngô thiếu gia, đừng đùa cợt nữa, ta khuyên ngươi, con trẻ thì đừng nên ngông cuồng, tốt nhất là tự lo liệu cho mình đi. Trong khi hắn nói, tôi đã làm ấn tay và nhanh chóng kích hoạt pháp quyết. Trước đây, tôi đã cho Yamaka Eiko uống một viên cửu chuyển hoàn cốt đan, chỉ để chờ khoảnh khắc này. Vừa rồi hắn còn đang tươi cười. Yamaka Eiko lúc này đột nhiên biến sắc, rồi ngã xuống đất và kêu la đau đớn. A, bụng tôi đau quá, cảm giác như có thứ gì đó bên trong ấy. Đau quá đi mất. Những kẻ mặc đồ đen người Nhật lúc này cũng giật mình kinh hãi, vì theo mắt chúng tôi chẳng làm gì cả.
Bọn họ thấy tôi vẫn đứng cách Yamaka Eiko đến 7-8 mét, vậy mà cô ta vẫn trúng chiêu. Hiệu lực của cửu chuyển hoàn cốt đan thật kinh khủng. Cơn đau ban đầu chẳng đáng gì, nhưng càng về sau sẽ càng đau đớn hơn, hiệu quả hơn gấp trăm lần so với phụ nữ sinh con. Ngô Kiệt, nhà ngươi đã làm gì con gái ta? Mau giải trừ phép cho nó, nếu không ta sẽ chặt chết ngươi ngay bây giờ. Ông chủ Bành, có vẻ ông thương con gái quá nhỉ, nhưng tôi cũng sẽ khiến ông quỳ xuống gọi tôi là ba ngay bây giờ đấy. Nói rồi, tôi liền kích hoạt thêm một pháp quyết khác với cửu chuyển hoàn cốt đan. Ngay lập tức, ông chủ Bành cũng ngã xuống đất và kêu la đau đớn. Chẳng lẽ ông quên rằng tôi đã cho cả hai người uống đan dược sao? Tôi đã nhận ra sự bất thường của hai người từ lâu và quyết định hành động trước. Chỉ cần các người có ý đồ hại tôi, thì người chịu khổ đầu tiên sẽ là các người. Nhìn thấy hai người đau đớn, mấy tên mặc áo đen đó càng hoảng hơn. Nhưng dù sao cũng đều là cao thủ nên bọn chúng cũng mau chóng lấy lại sự bình tĩnh, rồi vội lấy pháp khi ra để ứng phó với tôi và Tiểu Béo. Nếu không đưa giải dược ra thì bọn ta sẽ chọt chết các người. Cầu xin bố hãy tha cho con. Đau quá, xin cho con thuốc giải. Ha ha ha, Tiểu Kiệt, cô gái Nhật này nghe lời thật, cũng phải gọi tôi một tiếng ông nội đi chứ. Ngay lúc đó, người đàn ông đầu chọc liền chém một nhát về phía chúng tôi có thể cảm nhận được sức mạnh của hắn không thua kém Nakamura trước đây. Không để tôi kịp ra tay, Tiểu Béo đã vội lao lên, hai người dùng pháp lực va chạm dữ dội. Chỉ nghe thấy Tiểu Béo rên lên một tiếng hự, rồi bị hắn đẩy lui lại vài bước. Trận chiến lớn sắp bùng nổ, những tên mặc áo đen phía sau cũng lao tới. Lập tức tôi kéo Tiểu Béo chạy về phía sau. Trong đám tiểu quỷ đó, bỗng nhiên có hai quả dưa hấu bị chém bay ra. Cảnh này đã khiến bọn chúng lập tức dừng bước. Khi tôi và Tiểu Béo quay lại nhìn, thì ngay lập tức nhìn thấy 4 đến 5 quả dưa hấu rơi xuống. Người đàn ông đầu chọc lúc này mặt cũng toát ra vẻ sợ hãi, vì bọn chúng không một ai nhìn thấy bóng dáng của Kasan. Khi đám người đó đang hoảng loạn, thì âm thanh từ trong màn xương trắng cũng vang lên, Ngô lão lục, có nhớ tôi không? Ngay sau đó, tôi nhìn thấy đạo sĩ Lôi Thôi và Cốc đại ca. Họ bước đến chỗ tôi. Ngô lão lục, tiên sư nhà cậu, chẳng phải nói là đến đây làm ăn lớn lợi nhuận cao sao? Hóa ra là gọi chúng tôi đến để giúp cậu đánh nhau à? Lão La, bọn tiểu quỷ này có tiền, chờ một chút rồi chúng ta sẽ bắt sống chúng để lấy tiền, lấy của đen chơi của đen. Chẳng lẽ cậu đã quên rồi sao? Lần này nếu không lấy được 1 tỷ, thì ném cho chúng một quả Đông Phong Express xem. Như cậu biết đấy, tính tôi luôn rất sòng phẳng và bao dung với mọi người. Tôi vừa sợ anh em sống khổ và cũng sợ anh em lái Land Rover. Đó là tình anh em của hội lão lục. Tối nay tôi coi như đã dẫn dụ thế lực đằng sau ông chủ Bành ra rồi. Bọn chúng chính là những tiểu quỷ không đội trời chung trước đây. May mà hội lão lục của chúng tôi đã chuẩn bị sẵn và bao vây ngược lại đám tiểu quỷ loại thấp kém này. Nếu không thì tôi và Tiểu Béo không thể xoay sở kịp. Tên nhãi nhép Ngô Kiệt, ta nói trước, ân oán của những người tu hành chúng ta sẽ không bao giờ kết thúc. Không cần phải hơi tí dọa gọi tên lửa Đông Phong đâu. Người nghĩ người có thể gọi được sao? Mới nghe đến tên lửa Đông Phong đã sợ rồi sao, bọn Nhật kia? Nếu sợ thì mau giao tiền ra đây, tôi sẽ cho các người một nhát kết thúc nhẹ nhàng. Nhưng hiện tại các ngươi chỉ có từng này người, liệu có sống sót qua đêm nay không? Sau đó gã đầu chọc liền xông tới và phóng ra một luồng năng lượng độc, nhưng cú đánh đã bị hắn phá tan bằng một đao. Ngay sau đó, tôi thả con thần thú của mình ra, cả đám đều đổ dồn ánh mắt về phía thần thú. Bọn Nhật thấy cảnh này thì lập tức hoảng sợ. Cái gì đây? Nhưng trước khi chúng kịp ngạc nhiên, thì thần thú đã lao tới theo lệnh của tôi. Nó lập tức đập tung đám người Nhật, khiến bọn chúng sợ hãi lùi lại. Cái quái gì thế này? Ngô lão lục, con thần thú này là gì vậy? Cậu kiếm đâu ra nó thế? Nhìn kia, cái mắt của tên lão La này sáng lên như muốn rớt ra ngoài ấy. Nó được mệnh danh là thần thú của Hoa Hạ, là đứa con của Chân Long. Khi xưa rồng sinh 9 con, mỗi con một vẻ, và con này là con thứ 7 của Chân Long. Thế nào, có tuyệt không? Ngô lão lục, không ngờ cậu lại có được báu vật này, nó khiến tôi phát thèm luôn đấy. Nhìn thần thú đang lao vào đám người Nhật và gây nên cảnh tan hoang cùng tiếng la hét, nhưng hơn nữa nó còn có thể phun ra quả cầu nước khổng lồ để tấn công kẻ địch. Gã đầu chọc thấy cảnh này thì tức giận mà nghiến răng kèn kèn. Sau đó tôi nhảy lên lưng thần thú và ra lệnh cho nó xông thẳng về phía địch, chạy xuyên qua hàng ngũ của bọn Nhật. Gã đầu chọc căm hận, dồn sức tung ra một đòn đao mạnh mẽ, cú chém cực mạnh bay thẳng tới, nhắm vào đầu thần thú. Cú đánh này còn mạnh hơn gấp bội so với trước, lập tức hất thần thú của tôi bay xa. Nhưng chiêu này chỉ khiến nó chỉ bị mất vài cái vảy, chứ không hề hấn gì. Sau đó tôi vội nhặt mấy chiếc vảy rơi ra, vì tôi nhớ lời bát gia từng nói, đây là nguyên liệu quý để luyện đan. Khi hắn định tung cú chém kết liễu tôi và thần thú, thì Tiểu Béo cũng kịp thời lao tới, nhưng chỉ qua một chiêu thì cũng bị hất văng ra xa 300 mét. Ngay lúc này tôi cũng chợp lấy thời cơ và chém ngay 2 nhát liên tiếp, lập tức làm gã đầu chọc què một chân. Nếu không phải hắn đẩy sát khí, thì lần này hắn đã mất mạng rồi. Ngô lão lục, cậu giỏi đấy chứ. Lần này tu vi của chúng ta không còn như xưa nữa rồi. Ta không ngờ giới tu hành của Hoa Hạ các ngươi lại hèn hạ như vậy. Chẳng lẽ tu sĩ Trung Hoa các người chỉ biết dùng mấy trò bẩn thỉu này sao? Nói về hèn hạ và xảo trá, thì ai có thể sánh với lũ Nhật các ngươi? Dám động đến long mạch và phong thủy của đất Trung Hoa, các người đúng là toàn làm mấy việc trộm gà trộm chó. Giờ ngươi còn dám gọi ta là tiểu nhân sao? Lão La, gọi Đông Phong gửi hàng cho hắn đi. Khoan đã, đừng vội, đừng cứ động tí là gọi hàng vậy chứ. Nếu dám thì cứ đến đây, ta sẽ giải quyết luôn. Tôi sẽ giúp ông được như ý, đảm bảo ông không thể đầu thai được nữa. Nhưng ngay lúc đó,
Hắn đột nhiên lẩm bẩm thứ gì đó, một làn khói liền hiện lên, và hai phụ nữ mặc kimono xuất hiện. Cảnh này có vẻ quen thuộc, chúng chắc chắn là mấy con quỷ Nhật. Sau đó hai bóng đó thoát cái đã ở bên cạnh tôi, vung tay chém tới, may mà tôi nhanh nhẹn né được, nhưng áo tôi cũng bị chúng chém làm hai đoạn. Khi hai tên thần hộ vệ đó tấn công, tôi chỉ có thể lùi dần. Tuy nhiên, hiện tại vẫn còn nhiều ninja Nhật từ phía sau xông tới, khiến tôi bị bao vây tứ phía. Lúc này tôi cũng bắt đầu thấy lo lắng, vì Chỉ Lãng và nhóm kia còn đang đối phó với đám ninja khác. May thay, trong đầu tôi vang lên giọng nói của Kasan, đừng lo, phía sau luôn có tôi ở đây. Nghe vậy, tôi cũng cảm thấy an tâm hơn nhiều. Lúc này đạo sĩ Lôi Thôi và Viên Không đang đối phó với gã béo hai đao kia, nhưng vì địch đông quá, nên chúng tôi cũng đang gặp khá nhiều khó khăn. Vì số lượng địch đông, gần như ngang ngửa hoặc thậm chí là gấp đôi so với chúng tôi. Tên thần hộ vệ đó đúng là một cỗ máy chiến đấu, nhưng may mắn là nó không có trí tuệ. Tôi giả vờ tránh né vài lần để kéo giãn khoảng cách, sau đó nhanh chóng bày một trận pháp trên mặt đất. Nhân lúc bọn họ lao tới lần nữa, tôi liền đứng dậy và khởi động pháp trận trói chặt chúng lại, sau đó dần thu hẹp phạm vi của trận pháp. Chẳng mấy chốc, hai tên vệ thần này không thể động đậy, rồi tôi đánh mạnh một lá bùa vào người chúng. Ngay lập tức, hai vệ thần này đều bốc lên hai luồng khói đen và biến thành những mảnh giấy. Tên đầu chọc kia bây giờ một chân đã bị phế, nên sự đe dọa của hắn đối với chúng tôi cũng đã giảm đi nhiều. Sau đó, tôi lao thẳng vào tên đầu chọc và liên tục tấn công, ngay lập tức khiến hắn sợ hãi lùi lại và nói lớn: các ngươi có dám một mình đấu 200 chiêu với ta không? Hay là các ngươi sợ thanh đao tuyệt chiêu của ta? Đánh hay không là quyền tự do của tôi, còn tôi lúc thì đánh, lúc thì không. Ở đây ngươi không có quyền lựa chọn. Gã kia lúc này sợ đến mức nhảy loạn xạ. Đúng lúc này, búa tử kim của Tiểu Béo liền đập về phía hắn. Tên đầu chọc vội vàng giơ đao lên đỡ, nhưng vẫn bị chiếc búa tử kim của Tiêu Béo đánh trúng. Không những thế mà còn trúng ngay cái chân còn lại. Ngay lập tức, hắn ngã xuống đất không thể đứng dậy. Tên đầu chọc kia, là do ngươi bắt ta phải đánh đấy, chứ chẳng liên quan gì tới ta đâu nhé. Các ngươi là đồ ỷ đông hiếp ít, các ngươi có xứng đáng làm con người nữa không hả? Giờ này rồi mà ngươi còn dám phát ngôn bừa bãi như vậy hả? À mà nhìn phía sau đầu ngươi xem, có cái gì vậy? Một quả cầu đỏ rực, dùng để làm cái quái gì vậy tên tà môn kia? Quả cầu nhỏ này gọi là luyện huyết cầu, nó sẽ từ từ nuốt chửng công lực và sinh khí của ngươi, cứ từ từ mà tận hưởng nhé. Yamet, cứu tôi với, ta khuyên ngươi nên ngậm miệng lại đi. Cái tên đầu chọc kia, nghe một người đàn ông nói Yamet thật kinh tởm. Thằng béo kia đang bị đạo sĩ Lôi Thôi và Viên Không đối phó rồi, hiện giờ chính hắn cũng đang gặp nguy hiểm, nên đừng có mà ở đấy kêu la, có kêu đến khản cổ cũng chẳng ai cứu ngươi đâu. Lúc này bỗng có một tiếng nổ lớn vang vọng bên tai, chỉ thấy một làn khói bốc lên, bỗng nhiên có một người áo đen xuất hiện từ sau làn khói, cùng với hắn là hàng chục người giống hệt nhau cũng xuất hiện. Ôi trời, như trong phim Naruto vậy trời, chẳng lẽ bọn chúng biết phân thân thật sao? Nhưng thuật phân thân của đạo sĩ Lôi Thôi cũng rất khá, chỉ là không thể biến ra nhiều phân thân như vậy, chắc chắn đây là một đại chiêu. Nhưng đạo sĩ Lôi Thôi cũng lập tức tung chiêu, lập tức có hơn 10 con xác sống móng tay xuất hiện. Tên Nhật kia định tiến đến hỗ trợ nhưng lại bị chặn lại bởi những con xác sống này. Dù phân thân có nhiều, nhưng chắc chắn đã làm sức mạnh của hắn bị phân tán, nên chỉ có bản thể mới là mạnh nhất. Tuy đám phân thân này cũng khá mạnh, nhưng anh Cốc đã tung chiêu lớn, ngay lập tức khiến phân thân trên đường đi của tên mập tan thành mây khói. Những phân thân đó dường như không thể kéo dài, nên khiến hắn ta bị giảm sức mạnh đi đáng kể. Do có quá nhiều phân thân bị tiêu diệt nên công lực của hắn đã bị suy giảm. Lúc này, gã đầu chọc đã bị tôi hút cạn năng lượng, tầng thứ 2 trong cảnh giới của tôi, càng lúc càng thêm vững chắc. Nếu hút thêm vài cao thủ nữa, thì chắc chẳng bao lâu ta sẽ đột phá tới tầng thứ 3 của Huyền Chân Ngộ Nguyên Công. Bảo sao có rất nhiều người lại chọn đi theo con đường tà đạo, hóa ra là vì các công pháp tà đạo tiến bộ nhanh như vậy. Nhưng với tôi thì khác, tôi là người tốt trong tà đạo. Lúc này, phân thân của tên Murakami đã bị đạo sĩ Lôi Thôi đánh tan không ít, chỉ còn một phân thân đang nhanh chân trốn thoát. Từ điều này thì có thể chắc chắn rằng đó là bản thể của tên Murakami, nhưng hướng chạy trốn của hắn lại đang tiến về phía tôi. Thấy cảnh này tôi cũng lập tức vào thế phòng thủ. Sau đó tôi liền tung ra chiêu thứ 3 của chiêu Hàn Băng Cửu Kiếm. Ngay lập tức có hàng ngàn mũi băng xuất hiện và trở thành một cơn mưa băng khổng lồ. Vì quá nhiều nên đã khiến tên Murakami không thể né hết và đã bị mũi băng đâm xuyên qua. Lúc này, các ninja cũng bị Na Tỷ và cặp vợ chồng ma đánh cho bất tỉnh. Giờ đây, tên Murakami đã nằm gục trên đất, không thể cử động. Sau đó tôi lập tức tung ra quả cầu luyện huyết một lần nữa. Chỉ trong 5 phút, hắn đã đăng xuất khỏi thế giới. Không ngờ lần này lại thuận lợi như vậy. Ngô lão Lục, tại sao cậu lại diệt hết mấy tên địch này chứ? Giờ thì chúng ta lấy tiền kiểu gì bây giờ? Lão La, cậu đừng lo, hiện giờ chúng ta vẫn còn ông chủ Bành cơ mà. À, anh Ngô, thần thú công phu của anh trông oai phong quá. Anh lấy nó ở đâu thế? Tôi thổi một tiếng huýt sáo, ngay lập tức công phu chạy đến, rồi cọ cọ vào người tôi. Thần thú công phu đúng là uy nghi như rồng vậy. Trước đây, công phu rất bướng bỉnh và kiêu ngạo, nhưng sau khi bị tôi và bắt ra đánh cho một trận và bỏ đói nhiều ngày, thì cuối cùng nó cũng chịu khuất phục và chấp nhận tôi làm chủ. Dù gì thì nó là con rồng, vốn kiêu ngạo vô cùng, nên chỉ có những kẻ mạnh mới có thể thuần phục được nó. Công phu là của tôi. Vài ngày trước, khi tôi đi làm ăn, tôi đã bắt nó từ một hồ nước không có đáy. Việc đó tốn không ít công sức.
còn phải nhờ cả đại ca Thạch Giang Tùng đến để hỗ trợ. Anh Ngô có phi vụ lớn như vậy sao không gọi tôi? Quan hệ chúng ta thân thiết mà, phải không? Tôi muốn hỏi một chút, con công phu này, liệu nó còn có anh em nào khác không? Tôi cũng muốn một con. Chắc chắn là có, vì rồng sinh tận 9 con mỗi vẻ. Chỉ là anh em của chúng không biết đang ở chỗ nào thôi. Vậy Ngô Kiệt đẹp trai có biết cách tìm chúng không? Lão La, chẳng lẽ cậu không muốn biết? Chúng ta có thể lấy bao nhiêu tiền từ ông chủ Bành à? Sao gấp gáp thế? Không cần vội đâu, hắn đã ăn cửu chuyển hoàn cốt đan rồi, thì không trốn được đâu. Nhưng chúng ta vẫn phải xem hắn còn bao nhiêu tiền đã. Nói xong, tôi liền cưỡi công phu tiến tới, bỏ lại đạo sĩ Lôi Thôi với khuôn mặt đang bực bội, đung đưa trong gió. Trong phong thủy có câu, rồng không nhận hai chủ, và con rồng thực sự của tôi là công phu cũng vậy. Sau khi chúng tôi kết thúc trận chiến với đám ninja Nhật này, thì hiện giờ còn sót lại con gái nhà họ Bành, người đã lừa tôi tới đây. Dựa vào tình hình vừa rồi, thì có thể thấy hai người này vẫn còn sống. Bọn họ chỉ là bị cơn đau từ cửu chuyển hoàn cốt đan làm mất đi mà thôi. Cách xử lý thế nào thì còn tùy thuộc vào thái độ của bọn họ. Không thể để họ tiêu tiền thoải mái thế được. Này lão La, xương thú của cậu đâu? Cho bọn họ ngửi một chút đi. Sau đó, đạo sĩ Lôi Thôi liền đặt xương thú lên mũi họ. Hai người lập tức tỉnh dậy vì mùi hôi. Sau đó, ông chủ Bành hoảng sợ nhìn quanh và phát hiện toàn bộ thuộc hạ của mình đã bị tiêu diệt. Hiện giờ chỉ còn lại hai người bọn họ. Ngay lập tức, ông chủ Bành quỳ xuống cầu xin, xin hãy tha mạng cho chúng tôi, thiếu gia Ngô. Chúng tôi cũng chỉ làm theo lệnh của cấp trên từ cửu cục mà thôi. Chúng tôi giăng bẫy Ngô thiếu gia đây cũng chỉ vì bị ép buộc. Chúng tôi chỉ là những con tốt trên bàn cờ. Xin các vị tha cho chúng tôi một con đường sống. Thiếu gia Ngô, xin hãy rộng lượng mà tha cho chúng tôi một mạng. Chỉ cần ngài không giết chúng tôi, thì ngài bảo chúng tôi làm gì cũng được. Đừng phí lời với bọn chúng, Ngô ca, chọt chắt bọn chúng quách đi cho rồi. Giữ lại những tên này chỉ gây thêm rắc rối thôi. Vừa nói, Ca San cũng vừa rút kiếm tiến về phía hai người bọn họ. Cảnh này khiến hai người nhà ông chủ Bành sợ tái mặt. Lúc này, Viên Không liền đứng ra nói, Ca San, đừng giết người nữa. Hôm nay cậu giết bấy nhiêu người là đã quá đủ rồi. Hiện giờ chi bằng đưa hai người này cho tổ điều tra đặc biệt. Những người của cửu cục chắc chắn đã cài người khắp Hoa Hạ. Tổ điều tra đặc biệt chắc chắn có thể tra hỏi được một số thông tin từ họ. Sau đó có thể bắt được thêm vài người của cửu cục nữa. Điều đấy sẽ có ích hơn là giết bọn họ đấy. Viên Không nói đúng, chúng ta nên phòng ngừa rủi ro trước. Gần đây nghe nói những kẻ này đang làm nhiều chuyện mờ ám ở Hoa Hạ. Chúng còn xây trường học tại nhiều thành phố lớn, nhưng lại không cho người Hoa Hạ vào học. Không biết chúng đang âm mưu gì, chi bằng giao hết bọn họ cho tổ điều tra đặc biệt. Nếu vậy thì chắc chắn có thể khai thác được một số thông tin từ họ. Lúc đó, chúng ta có thể đưa cho người của tổ điều tra đặc biệt một ít cửu chuyển hoàn cốt đan. Vậy thì có thể đảm bảo bọn chúng sẽ phải khai ra. Thật sự phải nhờ đến sự chu đáo của anh Cốc và Viên Không. Đúng là giết họ cũng chẳng có ích gì, chi bằng bắt thêm vài tên tiểu quỷ nữa. Lúc đó tôi gật đầu với ông chủ Bành, rồi bình tĩnh lại. Sau đó tôi gọi điện cho chú Đường Thượng Ninh và bảo chú ấy cử người đến để dọn dẹp, đồng thời đưa hai người nhà họ Bành này đi để thẩm vấn. Trong lúc chờ tổ đặc điều đến, đạo sĩ Lôi Thôi cũng đứng ngồi không yên. Cậu ta liền kích hoạt tác dụng của cửu chuyển hoàn cốt đan và buộc ông chủ Bành phải nộp thêm 30 triệu. Sau khi mọi việc xong xuôi, đạo sĩ Lôi Thôi vẫn rụt rè hỏi tôi, liệu tôi có thể xin bàn chút việc với cậu được không? Liệu cậu có thể cho tôi mượn bé cưng này chơi vài hôm thôi được không? Vài hôm sau tôi sẽ trả lại mà. Anh em chúng ta đã kết nghĩa bao nhiêu năm rồi, đừng có mà keo kiệt thế chứ. Được thôi, không thành vấn đề, cậu cứ mang đi mà chơi. Đạo sĩ Lôi Thôi thấy tôi đồng ý nhanh chóng, thì biểu cảm cũng đầy kinh ngạc, vì cậu ta không hiểu vì sao tôi lại rộng rãi đột xuất như vậy. Cậu nói thật đấy à? Thật đó, cậu cứ mang đi mà chơi, nhớ trả lại cho tôi là được. Cảm ơn anh Ngô thật rộng rãi, anh Ngô tuyệt vời. Đạo sĩ Lôi Thôi vui mừng hớn hở. Sau đó cậu ta ngay lập tức tiến đến gần bé cưng và nói, đi theo anh nào, anh sẽ cho cưng ăn ngon uống sướng, anh em ta cùng bồi đắp tình cảm. Nói rồi, đạo sĩ Lôi Thôi đưa tay định xoa đầu bé cưng, nào ngờ bé cưng gầm lên giận dữ, rồi phun ra một tia nước mạnh, hất văng đạo sĩ Lôi Thôi ra xa cả chục mét. Ngay lập tức, cậu ta tức tối nói, tên Ngô lão lục kia, cậu đang chơi xỏ tôi đấy hả? Đã nói là cho tôi mượn vài hôm cơ mà, tôi đồng ý cho mượn rồi mà, nhưng nếu nó không chịu đi với cậu thì tôi biết làm sao. Ngô lão lục, sao chuyện tốt nào cũng đến tay cậu hết vậy? Sao tôi chẳng bao giờ gặp may thế này? Cậu cũng đừng ghen tị với tôi làm gì, cả đời tôi đã trải qua 18 kiếp nạn thì không thấy cậu nhắc tới. Như tôi đây, khổ như thế này, đến ông trời còn thấy không đành lòng, vậy nên cũng phải cho tôi chút gì đó để an ủi chứ. Bát Gia có nói, bé cưng này cả đời chỉ theo một người thôi, muốn nó đi theo cậu ư? Trừ khi đợi tôi chết đi đã. Cũng có lý thật. Nghe vậy tôi cũng thấy dễ chịu hơn chút. Quậy suốt cả đêm nay, vẫn còn hai việc chưa xử lý xong. Gần tòa tháp đá đằng kia, vẫn còn hơn 2000 linh hồn lạnh lẽo đang lẩn vẩn ở đó. Nếu để lại đó thì chỉ thêm gây họa lớn. Viên Không thì quyết tâm muốn siêu thoát cho những linh hồn này, nhưng đây là một công việc rất lớn. Cho dù tất cả chúng ta cùng nhau làm, thì nửa tháng cũng chưa chắc siêu độ xong hết những linh hồn này mất. Nhưng sau đó tôi đã thảo luận với tổ đặc điều, và chú Đường Thượng Ninh nói, tổ đặc điều sau đó sẽ mời thêm hàng trăm đại hòa thượng đến để siêu độ. Như vậy chúng ta có thể rời đi trước, và những công nhân nằm ở chỗ các bác sĩ trước đó cũng đã được tổ đặc điều chữa khỏi.
Đúng là quen biết lãnh đạo lớn của tổ đặc điều thật tốt, chỉ cần gọi một cuộc cho Đường Thượng Ninh là giải quyết xong mấy chuyện nhỏ đó. Sau khi xử lý xong những việc này, 30 triệu của ông chủ Bành đã bị đưa vào phòng tối và được chia đều cho mọi người. Vì trước đó tôi đã lừa ông chủ Bành 10 triệu, nên tôi không nhận nữa, mà chỉ để chú hộ tử chuyển 10 triệu đó cho Viên không giữ hộ. Sau khi chia tiền, mọi người cũng tự giải tán. Khi tôi và Tiểu Béo trở về Yên Bắc, thì cũng được nghỉ ngơi vài ngày. Sau đó tôi lại củng cố một chút về công pháp Huyền Chân Ngộ Nguyên Công, 2 tầng cảnh giới đã hoàn toàn đột phá. Tôi đang tiến nhanh đến tầng cảnh giới thứ 3. Bát Gia nói công pháp Huyền Chân Ngộ Nguyên Công càng lên cao thì sẽ càng khó. Sư phụ tôi từ tầng 7 lên tầng 8 mà cũng phải mất tận 20 năm. Giờ tôi chỉ dùng chút thời gian này mà đã đột phá được 2 tầng cảnh giới. Điều đó đã là kỳ tài rồi, nhưng cũng chủ yếu là nhờ tôi có vật tà môn như luyện huyết cầu cùng với sự hỗ trợ của thiên tài địa bảo nên mới được như vậy. Nếu tiếp tục thế này thì tốc độ tiến bộ của tôi chắc chắn sẽ vượt qua sư phụ, nhưng vì tu vi của tôi đều là do cướp lấy, nên điểm yếu duy nhất là nền tảng chắc chắn không bằng được sư phụ. Nên dù tôi và sư phụ ở cùng một đẳng cấp thì sức mạnh cũng không thể sánh bằng sư phụ, hơn nữa còn có thể gọi là kém xa. Vài ngày sau đó, lại có việc làm ăn tìm đến. Lần này người tìm đến lại là một người quen, chính là đạo diễn Tào Hạo mà tôi đã gặp trước đó, và sự việc lần này có chút tương tự với vụ của Ngô Tiểu Phàm mà mọi người biết, dùng danh tiếng ngôi sao của mình để bôi nhọ fan hâm mộ. Ở đây tôi sẽ không kể chi tiết, nhưng việc làm ăn kiểu này cũng tốn vài ngày và kiếm được 6 triệu tệ. Chưa bao lâu sau khi xong việc này, sau đó vào một buổi chiều, Đường Thượng Ninh đột nhiên vội vàng gõ cửa nhà ông Trương, nói là có chuyện quan trọng tìm ông. Tôi tò mò nên đi theo. Lần này Đường thúc tìm ông Trương là có chuyện gì quan trọng à? Chuyện của người lớn, trẻ con đừng có tò mò. Vậy được thôi, Đường thúc, sau này nếu đặc điều tra có việc gì khó khăn thì cháu sẽ không giúp nữa. Cậu mà dám nói lại lần nữa thì để xem tôi có đánh cậu không. Lần tới tôi phải bảo sư phụ cậu cho cậu 2-3 trận đòn mới được. Lúc đó ông Trương bước cũng ra. Chú Đường thấy vậy liền nói: thưa lão sư gia, gần đây nội gián của chúng ta trong Nhất Quan Đạo đã báo cáo một việc với tôi. Nội gián đó nói dạo gần đây có khả năng Nhất Quan Đạo sẽ hành động lớn, nhưng cụ thể là làm gì thì chưa rõ. Bạch Di Lặc đã lâu không hoạt động, nếu Nhất Quan Đạo có hành động lớn gì đó thì chắc chắn hắn sẽ được lợi ngầm. Có lẽ chuyện này không nhỏ. Đúng vậy, nên tôi mới đến báo trước với Trương Thiên Sư, vì trong lòng cũng thấy không yên tâm. Nội gián của chúng ta trong Nhất Quan Đạo, ngoài tin này ra, còn nói gì khác không? Ví dụ như khi nào họ sẽ ra tay, và sẽ hành động ở đâu? Cái này thì người nội gián đó không nói, nhưng nếu có tin tức gì, thì anh ta sẽ liên lạc với tôi. Nhất định phải đảm bảo an toàn cho nội gián. Chúng ta đã khó khăn lắm mới cải được người vào. Việc này thì yên tâm thưa Thiên Sư, tôi luôn liên lạc với nội gián đó qua đường đơn tuyến, nên sẽ không có vấn đề gì đâu. Trời ơi, đội điều tra đặc biệt lợi hại thật, lại còn có thể cài nội gián vào Nhất Quan Đạo nữa. Đây là lần đầu tiên tôi biết chuyện này. Được rồi, việc này hãy theo dõi chặt chẽ. Nếu có động tĩnh gì thì báo ngay cho ta. Nói xong, Đường Thượng Ninh nhận một cuộc gọi và rời đi. Thấy Đường Thượng Ninh rời đi, tôi chào ông Trương và Bát Gia rồi định đi. Cháu đợi chút đã, Tiểu Kiệt. Ông Trương còn chuyện gì nữa sao? Giang hồ hiện nay rất xáo động, công lực của Bạch Di Lặc đang dần hồi phục. Chúng ta đã cài không ít nội gián vào Nhất Quan Đạo và có được một số tin tức rất hữu ích. Nghe nói Bạch Di Lặc đang đào tạo một nhóm cao thủ rất mạnh. Ngoài ra, ông ta còn thu nạp những kẻ tu luyện tà đạo ẩn mình và khiến họ quy phục. Còn là ai thì chúng ta chưa thể xác định. Trước đây các người đã đụng độ nhiều lần với Nhất Quan Đạo, nên hãy cẩn thận. Hắn thu nạp một nhóm đại lão tà đạo là những ai nhỉ? Hồi đó, khi Nhất Quan Đạo còn mạnh, có 4 đại trưởng lão và 2 hộ pháp, công lực đều rất cao. 4 đại trưởng lão mà ông ta thu nạp, mỗi người một sức mạnh, có lẽ không kém Bát Gia là bao. Còn 2 hộ pháp đó, công lực có lẽ nằm giữa ta và sư phụ của con. Thực sự là những kẻ rất lợi hại. Nghe đến đây, tôi cũng cảm thấy rất sợ. Từ giờ, nếu đội lục đoàn của chúng tôi gặp người của Nhất Quan Đạo, hóa ra tứ đại trưởng lão của Bạch Di Lặc đều mạnh ngang Bát Gia, hơn nữa còn có 2 hộ pháp, còn mạnh ngang cả sư phụ và Trương Gia Gia. Tôi không nghe nhầm chứ? Trương Gia Gia, nếu những kẻ tà ác này đã mạnh như vậy, thì thừa sức có thể tung hoành giang hồ. Tại sao vẫn phải theo Bạch Di Lặc? Cháu hơi khó hiểu. Rất đơn giản, bởi vì sức mạnh của Bạch Di Lặc vượt xa họ. Hơn nữa, Bạch Di Lặc còn có thuật pháp cao siêu hơn để truyền dạy cho họ, từ đó sẽ giúp họ trở nên mạnh mẽ hơn, nên họ đương nhiên sẵn lòng đi theo Bạch Di Lặc. Vì vậy, Tiểu Kiệt, bây giờ phải thật cẩn thận. Nếu có một trưởng lão của đạo nhất xuất hiện đối phó với các cháu, thì với thực lực của vài người các cháu sẽ không phải là đối thủ của ông ta. Cháu hiểu rồi. Sau khi đồng ý, tôi quay về Tứ Hợp Viện. Lần gặp Bạch Di Lặc gần đây nhất là ở hồ nước ngoài Bắc Yên. Lúc đó ông ta đã rất mạnh rồi. Bát Gia và Trương Gia Gia cùng hợp sức cũng không hạ được ông ấy. Bây giờ có lẽ càng mạnh mẽ hơn. Việc này xảy ra chưa lâu, khi tôi đang xem phong thủy bên ngoài, thì đột nhiên bùa truyền âm trên người tôi cháy sáng. Tiểu Kiệt, Đường thúc của cháu gặp chuyện rồi, về nhà nhanh đi. Bát Gia chưa bao giờ truyền âm cho tôi, có vẻ lần này chuyện rất nghiêm trọng. Sau đó tôi gọi điện cho thầy Châu để nhờ ông ấy tiếp quản công việc còn lại, rồi tôi bắt taxi về nhà Trương Gia Gia. Bát Gia, ông vừa nói Đường thúc gặp chuyện. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Tiểu Vương, lại đây, cậu kể với Tiểu Kiệt đi.
tôi đã gặp người này, là thư ký của Đường Thúc. Tiểu Vương kể, hôm qua sáng sớm, Đường Thúc không biết nhận được tin tức từ đâu, liền lập tức lên đường tới Dự Bắc. Lúc đó tôi cũng đi cùng. Sau đó chúng tôi có mặt tại một thị trấn ở quận Hữu Niên, nhưng lúc đó Đường Thúc lại nhận được tin gì đó, liền dẫn theo một người và đi. Khi đi thì không nói với ai là đi đâu, chỉ bảo sẽ về ngay. Nhưng Đường Thúc đi từ sáng đến tối vẫn chưa về, gọi điện và dùng bùa truyền âm cũng không có hồi âm. Nhóm đặc biệt của Dự Bắc cũng lo lắng, vì người dẫn đầu như biến mất không dấu vết. Đường Thúc dẫn theo ai? Một đồng nghiệp tên Trương Kỳ, cậu ta có tu vi rất tốt, hơn nữa còn là đệ tử của Đại Tông Môn, nên Đường Thúc thường dẫn theo cậu ta khi đi làm việc. Bây giờ cả hai đều mất tích nên vẫn chưa liên lạc được. Cả đội đặc biệt Dự Bắc đều ra ngoài tìm kiếm, đã lục tung khắp vài chục dặm xung quanh, cũng đã xem qua mọi camera giám sát. Đường Thúc và Trương Kỳ biến mất tại một con đường nhỏ dẫn ra ngoại ô, đi tiếp thì không còn camera nữa. Ngô thiếu gia, cậu mau đi tìm đi. Nghe xong, tôi không quá vội vã, vì việc này tôi phải cẩn thận tuyệt đối, không chừng tên Tiểu Vương này cũng có vấn đề. Trước đây khi tôi ở Quý Tỉnh, đội đặc biệt của họ cũng có kẻ phản bội. Sau đó, tôi vào phòng của Trương Gia Gia, để Tiểu Vương không nghe được. Trương Gia Gia, việc Đường Thúc mất tích thật kỳ lạ, con có linh cảm có gì đó bất thường. Cháu nhiều mưu mẹo, cháu thử nói xem. Đường Thúc nhận được tin liền đi, đến trưa lại nhận thêm tin, nhưng chỉ dẫn theo một người rồi rời đi. Gia Gia không thấy kỳ lạ sao? Lần đó Thúc ấy đến đây và nói rằng trong đạo nhất cũng có nội gián, hơn nữa còn liên lạc trực tiếp với ông ấy. Đường Thúc đi Dự Bắc, phải chăng là để gặp nội gián ở trong đạo nhất của chúng ta? Không phải không có khả năng, nhưng nếu gặp nội gián sao lại mất tích? Liệu có khả năng nào không? Liệu có khả năng là nội gián trong đạo nhất của chúng ta đã bị lôi kéo rồi bán đứng Đường Thúc không? Sau đó hắn gọi Đường Thúc đến để nói tin tức, nhưng thực chất là để ám toán ông ấy. Khả năng lần này Đường Thúc đã rơi vào tay đạo nhất rồi. Tiểu Đường đã làm việc trong đội đặc biệt nhiều năm, ông ấy là người có kinh nghiệm giang hồ, người thường muốn gây khó dễ cho ông ấy không phải dễ dàng. Vậy Trương Gia Gia có ý kiến gì không? Tiểu Kiệt, cháu nên đến Dự Bắc xem tình hình. Cháu vừa nhát gan lại vừa khôn lanh, nhiều mưu mẹo, biết đâu cháu sẽ tìm ra cách. Thử xem có tìm được Tiểu Đường không? Trương Gia Gia đánh giá cao cháu quá rồi. Nhiều cao thủ trong đội đặc biệt còn không tìm được, thì cháu đi đâu mà tìm? Xe đến núi ắt sẽ có đường. Hơn nữa cháu còn có đám bạn bè kia mà, có thể nhờ họ giúp đỡ. Cháu chuẩn bị đi đi, nghe lời Trương Gia Gia đi. Tiểu Đường thường yêu thương cháu, giờ là lúc cháu nên giúp lại ông ấy. Nhanh chóng lên đường đi, đi ngay hôm nay luôn. Tôi nhìn hai ông cụ với vẻ nghi hoặc, cảm thấy có gì đó không đúng lắm, chưa hiểu rõ gì cả, mà lại bảo tôi đi Dự Bắc. Hơn nữa, hai ông ấy lại tỏ vẻ muốn tôi đi ngay. Phải chăng hai ông cụ này có âm mưu gì đó? Dù sao thì, Đường Thúc cũng là chỗ dựa vững chắc của tôi. Mỗi lần tôi gây chuyện, ông ấy đều giúp đỡ. Tôi nhất định phải tìm được ông ấy. Sau đó, tôi gọi Tiểu Béo và bắt tàu đi Dự Bắc. Chúng tôi đến nơi đã tối. Trưởng nhóm Tôn của đội đặc biệt tiếp đón chúng tôi. Đồng chí Tiểu Ngô, cuối cùng cậu cũng đến. Mong cậu giúp chúng tôi tìm Đường Thúc. Đừng vội, đừng vội. Hành lý của Đường Thúc còn ở đây chứ? Đúng rồi, vẫn ở đây. Cậu định dùng thuật truy tung ngàn dặm để tìm Đường Thúc à? Không hiệu quả đâu, ở đây có cả đệ tử của phái Mao Sơn, cũng không tìm ra ông ấy. Có lẽ vị đạo trưởng đó tu vi chưa đủ, không giỏi dùng thuật truy tung ngàn dặm, nên không tìm thấy. Tôi đã hỏi rồi, thuật truy tung ngàn dặm ở phái Mao Sơn chỉ là thuật cơ bản, ai dùng cũng như nhau, không thể sai được. Điều này khiến tôi bối rối. Nếu thuật truy tung cũng không tìm ra thì đúng thật là khổ, vì tôi còn đang định nhờ lão đạo sĩ Lôi Thôi giúp. Sau đó, trưởng nhóm Tôn dẫn chúng tôi xem camera. Đường Thúc đã biến mất tại một nơi gọi là thôn Trại Đầu. Chúng tôi đã cử người đi tìm rồi. Người trong thôn đều nói chưa thấy hai người đó. Hành động của Đường Thúc và Trương Kỳ rất kỳ lạ. Tôi không hiểu nổi, trước đây Đường Thúc nói chỉ liên lạc một chiều với nội gián kia, nên việc ông ấy dẫn Trương Kỳ đi gặp nội gián đạo nhất cũng thấy không hợp lý. Sau khi điều tra ở căn cứ đội đặc biệt tại Dự Bắc, tôi vẫn không tìm ra manh mối. Đang lúc tôi bối rối, đột nhiên nhận được một tin nhắn từ số lạ. Tiểu Kiệt, là Đường Thúc đây, trước khi trời tối mai, nhất định phải đến Lục Gia Lĩnh, Nam Sơn, huyện Hoàng Sơn, giữ bí mật, đừng để ai biết. Nhận được tin nhắn này, tôi hơi hoang mang, nên gọi điện ngay để xác nhận. Xin lỗi, thuê bao quý khách đang gọi tạm thời không liên lạc được, tôi muốn xác nhận xem đó có phải là Đường Thúc không. Nhưng khi gọi lại thì thấy máy đã tắt. Điều này làm tôi do dự. Trước hết, tôi không chắc đó có phải là Đường Thúc không. Nếu không phải, thì đây là cái bẫy của kẻ thù, lợi dụng vụ mất tích của Đường Thúc để hại tôi. Nếu thật sự là tin từ Đường Thúc, Thỏ có thể bắt ra và Trương Gia Gia có kế hoạch bí mật nhưng lại không nói với tôi. Ở đây toàn là nguy hiểm và âm mưu, xung quanh thì lại đầy những cáo giả. Tôi không biết bắt đầu từ đâu, nhưng để xác minh sự an toàn của Đường Thúc, tôi liền lén dẫn theo Tiểu Béo ra ga, sau đó nhanh chóng lên chuyến tàu đến Hoàng Sơn. Khi chúng tôi vừa đến nơi thì trời cũng đã sáng. Vì việc này liên quan đến Nhất Quan Đạo nên tôi phải thật cẩn thận. Chúng tôi lại gọi một chiếc xe để đến Nam Sơn Lục Giáp Lĩnh. Trên đường đi, tôi đã gửi một lá bùa truyền âm cho Kasan. Hiện giờ không biết bên đó có phục kích không. Việc gọi Kasan đến là để âm thầm bảo vệ tôi. Hiện giờ cũng chưa rõ chú Đường có kế hoạch gì, nên không thể trực tiếp gọi đạo sĩ Lôi Thôi đến đây. Khi còn cách Hoàng Sơn Lục Giáp Lĩnh một đoạn đường, thì tôi liền bảo tài xế dừng xe
và để tiểu béo đợi ở đây. Nếu không quá nguy hiểm thì hãy đến chỗ tôi, còn nếu tôi rơi vào bẫy của kẻ địch thì vẫn còn có người để gọi người đến ứng cứu. Sau khi chuẩn bị xong, tôi một mình tiến vào Hoàng Sơn Lục Giáp Lĩnh, nhưng khi đến nơi thì tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi có cảm giác như có đôi mắt nào đó trong bóng tối dõi theo tôi. Giác quan thứ 6 của tôi rất nhạy, chủ yếu là vì tôi có dòng máu hồ ly 9 đuôi trong người, nên khả năng cảm nhận môi trường xung quanh của tôi khác biệt với người thường. Đi thêm mười mấy mét thì bỗng có một cơn gió lao về phía tôi. Tôi căng người theo phản xạ và ném ra 5-6 mảnh gỗ đào, đồng thời không ngừng né tránh. Khi quay đầu lại, tôi thấy một người mặc đồ đen xuất hiện. Người đó chặn toàn bộ những mảnh gỗ tôi ném ra, vẫn không dừng lại. Hắn cầm 2 thanh đao, tiến nhanh về phía tôi. Tôi nhanh chóng rút thanh kiếm thánh tà để đối phó, chuẩn bị trận chiến. Hai bên cân sức ngang tài, nhưng tôi cũng có chút nghi hoặc, nếu là phục kích thì tại sao chỉ có một người? Các kẻ thù trước đây đều kéo đến đông đúc, chỉ muốn tiêu diệt tôi ngay lập tức. Người mặc đồ đen này không đơn giản. Các bạn đã nghe qua Thiên Thư binh pháp chưa? Đây là bí pháp giúp người tu hành vượt qua người thường. Thiên Thư Đường Thiếu Ninh đột ngột mất tích. Khi tôi đến Nam Sơn Lục Giáp Lĩnh tìm Thiên Thư, bất ngờ một người mặc đồ đen chặn đường, còn ra tay tấn công tôi. Nhưng người này dường như có cảm giác mưu mô, và ngoài người này ra thì người mặc đồ đen không có thêm bất kỳ trợ thủ nào. Thấy vậy, tôi lập tức kích hoạt kỹ năng Huyền Chân Ngộ Nguyên Công và dùng một sát chiêu đâm thẳng tới. Không ngờ gã đó không đỡ nổi mà bị bắn văng ra. Không đợi cho gã áo đen bò dậy từ mặt đất, phía sau hắn lập tức có mai phục. Bóng dáng của Ca San lập tức hiện ra, đâm thẳng về phía lưng hắn. Ca San, đừng vội. Sau khi nghe lời gọi của tôi, Ca San hơi chần chừ một chút. Nhân cơ hội đó, tên áo đen cũng liền vội vàng né sang một bên và tránh được chiêu của Ca San. Sau đó, người áo đen vội vàng cởi bỏ mặt nạ và nói, thôi thôi, đừng đánh nữa. Tôi là người bên cạnh Đường thúc, tên là Trương Kỳ. Nghe thấy người đó xưng tên, trong lòng tôi cũng chợt nhớ lại lời Tiểu Vương nói, hóa ra khi chú Đường Thượng Ninh mất tích thì bên cạnh chú còn có một cao thủ của đội điều tra đặc biệt đi cùng, tên là Trương Kỳ. Trương Kỳ, nếu ngươi là người bên cạnh Đường thúc thì tại sao vừa rồi lại tấn công ta? Ha ha, huynh đệ Ngô Kiệt xin thứ lỗi. Nghe Đường thúc nói rằng huynh đệ Ngô Kiệt đây rất lợi hại và còn là cao thủ hàng đầu trong thế hệ trẻ giang hồ hiện nay, nên tôi muốn so tài với huynh đệ Ngô Kiệt một chút. Quả thật là rất mạnh. Vừa rồi may mà huynh đệ Ngô Kiệt đã nương tay không giết ta, nếu không ta đã sớm bị vị huynh đệ kia chọt xuyên người mất rồi. Trương huynh đúng là quá liều lĩnh. Ta Ngô Kiệt có rất nhiều kẻ thù, nếu Trương huynh ra tay liều lĩnh một chút thì có thể sẽ mất mạng đấy. Huynh có biết vị huynh đệ kia là đệ tử duy nhất của Sát Thiên Lý không? Vừa rồi chỉ chậm một bước thì là ngươi đã không có cơ hội để giải thích rồi. Ồ, thì ra là vậy. Thảo nào lợi hại thế, hóa ra là cao đồ của Sát Thiên Lý, sát thủ số 1 thiên hạ. Thật đáng kính nể. Là ta đã mạo phạm. Nhưng Ca San nghe xong cũng không để ý, mà chỉ quay đầu đi chỗ khác. Đường thúc có ở cùng ngươi không? Đúng vậy, Đường thúc bảo ta đến đón ngươi. Nhanh đi theo ta nào, ngươi đến cũng nhanh thật đấy. Sau đó tôi nhìn sang Ca San và ra hiệu rằng mọi chuyện đã ổn. Ca San lúc đó mới biến mất vào hư không, không còn thấy bóng dáng. Sau đó tôi gửi một lá phùng truyền âm cho Tiểu Béo, bảo cậu ấy đến gặp tôi càng sớm càng tốt. Ngươi và Đường thúc rốt cuộc đang làm trò gì vậy mà lại thần bí đến thế, còn lừa ta đến tận nơi này? Huynh đệ Ngô Kiệt, tốt hơn hết là ngươi nên trực tiếp hỏi Đường thúc đi. Kế hoạch cụ thể ta cũng không rõ lắm, ta chỉ đi theo Đường thúc mà thôi. Tôi cảm thấy tên này có phần ngờ nghệch, phong cách làm việc có chút bừa bãi. Đường thúc bảo hắn đến đón tôi, vậy mà hắn lại muốn thử sức với tôi, thật là không biết sợ chết. Nếu chẳng may giết hắn thật thì ngươi nói xem có đáng tiếc không? Sau khi Tiểu Béo tới, Trương Kỳ lập tức chào hỏi như gặp tiền bối. Đệ tử chân truyền của Long Hổ Tam Thông Niệm xin bái kiến sư thúc. Nhìn thấy cảnh này tôi mới hiểu ra, đúng thật là thú vị. Hóa ra gã này là người của Long Hổ Sơn, bảo sao hắn lại tự tin như vậy. Sau đó chúng tôi đi theo Trương Kỳ tiến về phía trước thêm mười mấy phút thì phát hiện ra một cửa hang rất bí mật. Trương Kỳ nói, huynh đệ Ngô Kiệt, vào đây với ta. Hang động rất sâu. Sau đó chúng tôi tiến vào khoảng vài chục mét thì phía trước xuất hiện một đại sảnh. Ở đây có 7 đến 8 người đang tụ tập, đều mặc áo Trung Sơn, và Đường Thượng Ninh cũng ở đó. Điều khiến tôi bất ngờ là trong hang còn có một nhóm hòa thượng. Tôi vội đi đến bên cạnh Đường Thượng Ninh, bực bội hỏi, Đường thúc, người đang làm trò gì vậy? Con đang ở Yến Bắc xem phong thủy cho nhà người ta, thì bắt ra gửi truyền âm phù, bảo rằng người gặp chuyện, làm con sợ, việc cũng bỏ dở, thiệt hại cả triệu bạc, người phải bồi thường cho con đấy. Được rồi, tiền bạc ta sẽ bồi thường hết. À, sư phụ ngươi hình như mới mua đôi giày có 1000 lớp đế, không biết ngươi có chịu được không? Lão cáo già này lúc nào cũng dùng sư phụ tôi để ép tôi, khiến tôi cũng không nói lại được. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Lại lừa cháu đến đây? Nào nhóc lại đây, để ta nói cho cậu biết một việc. Vừa rồi ta nhận được tin từ nội gián. Tối nay, người của Nhất Quán Đạo sẽ hành động lớn, mục tiêu của họ là Nam Sơn Lục Giáp, miếu Cửu Thiên Huyền Nữ trên núi. Miếu của huyền nữ có gì quý mà đáng để người của Nhất Quán Đạo dốc sức như vậy? Nghe đồn trong miếu Cửu Thiên Huyền Nữ thờ cúng một nửa bản Thiên Thư binh pháp còn sót lại. Tương truyền Thiên Thư binh pháp do Cửu Thiên Huyền Nữ viết ra, cao thâm huyền bí, thông thiên triệt địa. Trong đó không chỉ có binh pháp mưu lược, mà còn có trận pháp và thuật cải mệnh.
cũng như các kỳ thuật huyền môn như bát môn độn giáp. Đây là bảo vật vô giá của đạo gia, dù chỉ là bản sót lại, nhưng ai hiểu được chút huyền bí trong đó, sẽ có khả năng thông thiên triệt địa. Người của Nhất Quán Đạo chắc chắn nhắm đến thiên thư binh pháp, bản sót lại này. Vậy các người có thông báo cho người trong miếu không, để họ chuyển thiên thư đến nơi an toàn? Nếu rơi vào tay Nhất Quán Đạo thì phiền toái to đấy. Không, vì nếu người trong miếu chuyển thiên thư binh pháp đi thì nhất định sẽ gây động tĩnh, có khi khiến bọn chúng không đến nữa. Lần này ta tập hợp hơn trăm cao thủ, chỉ để chờ phục kích người của Nhất Quán Đạo. Tóm gọn cả bọn, thiên thư binh pháp thực sự lợi hại đến thế sao? Nếu đúng là đồ tốt, sao người trong miếu không học? Nhóc con, đó là thiên thư binh pháp. Ngươi có biết thiên thư nghĩa là gì không? Thiên thư nghĩa là thứ người ta không thể hiểu được, không phải ai cũng có thể lĩnh hội được bí ẩn của thiên thư binh pháp. Thứ này được thờ trong miếu đã mấy trăm năm, nhưng chưa thấy ai học được. Người của Nhất Quán Đạo lấy được cũng chưa chắc hiểu nổi. Ngươi nói đúng, ngay cả khi Nhất Quán Đạo lấy đi thì bọn chúng cũng chưa chắc đã hiểu. Phần lớn mọi người sẽ không hiểu được thiên thư, nhưng có một người chắc chắn sẽ hiểu, đó là Bạch Di Lặc. Ta đoán rằng những người của Nhất Quán Đạo được Bạch Di Lặc xúi giục để đến cướp thiên thư binh pháp. Bạch Di Lặc vốn là kẻ nghịch thiên, nếu hắn lấy được thiên thư binh pháp thì thật không tưởng tượng nổi. Vì vậy, lần này chúng ta bằng mọi giá phải ngăn cản họ, phải tiêu diệt toàn bộ bọn Nhất Quán Đạo ở đây. Ngươi có biết tại sao ta lại đột ngột biến mất khỏi đội điều tra đặc biệt ở giữa Bắc không? Con hiểu rồi, Đường thúc, đây là kế Đông kích Tây, bề ngoài là xây cầu ngầm vượt thành. Ngài cố ý làm náo loạn ở giữa Bắc để khiến người của Nhất Quán Đạo mất cảnh giác, rồi dẫn người đến đây phục kích họ. Đúng vậy, ngươi bị sư phụ chơi bao nhiêu năm, cuối cùng cũng học được chút ít nhỉ? Quả là không đến nỗi vội. Nhưng ta vừa nghĩ đến một điều quan trọng. Đường thúc, nếu thiên thư binh pháp thực sự lợi hại như thế, ngài nghĩ liệu Bạch Di Lặc có tự mình đến lấy không? Nếu như lần trước, có lẽ dù chúng ta có nhiều người cũng không đủ chống lại hắn, hoàn toàn không phải đối thủ của hắn. Thằng nhóc ngốc này vừa khen thông minh được một chút. Ngươi có biết Bạch Di Lặc là ai không? Là kẻ gần như quỷ thần. Lần trước tại đập nước ở Yến Bắc, hắn xuất hiện chớp nhoáng, là chỉ để dò xét xem có cao thủ nào đang trấn giữ Yến Bắc hay không, và thực lực của họ ra sao thôi. Cũng nhờ vậy, chúng ta mới biết được tình trạng của Bạch Di Lặc lúc đó. Với sức mạnh của hắn khi đó, hắn vẫn chưa phải là đối thủ của Trương Gia Gia và Bát Gia. Sau lần thăm dò đó, nếu Bạch Di Lặc chưa khôi phục đủ sức mạnh để áp đảo Trương Gia Gia và Bát Gia, thì hắn sẽ không xuất hiện lại và càng không dễ dàng liều mình. Vậy Bạch Di Lặc sẽ phái cao thủ nào đến? Ta cũng không biết, nhưng ngươi yên tâm, lần này đội điều tra đặc biệt đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng, chỉ cần Bạch Di Lặc không tự mình tới, thì chúng ta tự tin có thể đối phó được. Có vẻ như trước đây, Trương Gia Gia và Bát Gia kiên quyết bảo tôi đến gặp Đường Thượng Ninh, đều đã được sắp đặt từ trước. Lần này họ không thực sự muốn tôi giúp, mà muốn tôi đến để mở mang tầm mắt, để xem cảnh tượng thực sự quy mô lớn là như thế nào. Có thể Trương Gia Gia và Bát Gia đang ẩn nấp đâu đó. Sau đó, Đường Thượng Ninh bắt đầu bàn bạc với các đạo sĩ và hòa thượng gia. Tôi nghe họ phân tích rằng, trong miếu huyền nữ có hơn 30 đạo sĩ trấn giữ, đặc biệt là một đạo sĩ tên Vĩnh Chân Nhân, chính là trụ trì của miếu huyền nữ, có danh tiếng khắp cả tỉnh. Nếu người của Nhất Quán Đạo muốn lấy được thiên thư, chắc chắn phải giao đấu với các đạo sĩ. Sau đó, chúng ta sẽ bao vây, tạo thế công trong công ngoài, tiêu diệt phần lớn thế lực của Nhất Quán Đạo. Nghe họ bàn bạc, tôi đứng bên cạnh theo dõi. Sau khi chuẩn bị xong, tất cả mọi người ăn tối chờ đợi. Thời gian trôi nhanh, đã hơn 11 giờ đêm mà vẫn không thấy người của Nhất Quán Đạo có động tĩnh. Đường thúc, ngài chắc người của Nhất Quán Đạo sẽ đến chứ? Không có gì bị lộ chứ? Yên tâm đi, tin mật của nội gián sẽ không sai đâu. Đường Thượng Ninh vẫn đầy tự tin. 1-2 giờ sau trôi qua, khoảng hơn 1 giờ sáng, đột nhiên có người của đội điều tra đặc biệt chạy đến bên Đường Thượng Ninh, kích động nói: "Trưởng phòng, mục tiêu đã xuất hiện, mục tiêu đã xuất hiện rồi." Mọi người lập tức theo kế hoạch lần lượt rời khỏi hang động, từng bước một, mỗi người giữ vững vị trí chốt chặt, không để bất kỳ tên trộm nào thoát khỏi đây.